lai của chúng ta sẽ phụ thuộc vào điều gì? Trí tuệ, năng lượng, môi trường, con người. Công nghệ đang hiện diện nhiều hơn trong cuộc sống của chúng ta, thay đổi cách chúng ta học, làm việc, kết nối và kiến tạo tương lai. Nhưng giữa những làn sóng công nghệ không ngừng chuyển động, điều quan trọng không phải là chúng lớn đến đâu, mà là chúng ta sẽ lướt trên những làn sóng ấy như thế nào.